Xin chào, mình là Thạch Trang. Ok, xin chào, mình là Thạch Trang. Trong vlog của tuần này thì mình sẽ giới thiệu cho mọi người những cái món đồ mà mình yêu thích trong tháng 5. Nhưng mà trước hết thì mình muốn cảm ơn mọi người rất nhiều, bởi vì là cái video trước, video du lịch của mình thì mọi người rất là thích và mọi người ủng hộ mình rất là nhiều. Và mình thấy YouTube mà thông báo là kiểu những cái người mà subscribe mình và hay xem video của mình thì tương tác với cái video đấy nhiều hơn. Thế nên là chào mừng các bạn đã trở lại với mình. Đây mình đã chuẩn bị một cái thùng đồ như thế này. Đây là những cái đồ mà mình yêu thích trong tháng 5 vừa rồi. Mình sẽ bốc lần lượt từng cái lên và mình sẽ cho mọi người xem đấy là những cái gì. Có rất là nhiều món thú vị và kiểu nó mang cái tính chất cá nhân khá là nhiều ấy. Thế nên mình nghĩ cái món đồ trong video này nó sẽ khá là bất ngờ và có thể sẽ thú vị đối với mọi người. Mọi người có thể sẽ muốn mua theo, thế nên là link mình sẽ để ở dưới phần description box nhé. Ok, bắt đầu. Thì đầu tiên, ở trên đầu tiên mình thấy là có đĩa. Mình sẽ đi đồ bếp trước nhá. Thì mình mới mua cái này ngày hôm qua luôn. Đây là hai cái đĩa rất là xinh. Mình mua ở TK Maxx. TK Maxx vừa mới mở lại xong sau một đợt dịch kiểu lockdown kéo dài ấy, thì bây giờ mình đã được trở lại cái nơi yêu thích của mình. Thế nên là mình đã tậu hai chiếc đĩa như thế này, trông rất là xinh. Cái này kiểu để ăn pasta. Ở trong này ấy, để một cục pasta bé bé đây này, nhìn sẽ rất là đẹp. Đó, và đựng được rất là nhiều. Đấy. Xong rồi tiếp theo là mình có một cái đĩa, một cái bát đĩa gì đấy như thế này. Đấy, cái này thì mình sẽ dùng để kiểu ăn hoa quả các thứ. Cái bộ này thì mình mua ở Wiesbaden, mua ở cái cửa hàng Sostreno cái gì đấy, không biết tiếng Ý hay sao, mình sẽ để tên lên đây nhá. Đó, mình mua được một cái plate như thế này để dành cho suất ăn một người. Mình để cái bát lên đây và mình để cái cốc nước lên đây. Cốc nước của mình đâu nhỉ? Quên mất cốc nước, đợi tí mình lấy cốc nước. Đây là cái cốc nước mà mình đã quay cho mọi người trong một cái video trước đây rồi. Và mình mua nó trong tháng 5, thế nên mình rất là thích cái cốc này. Đặt lên trên cái plate này như vậy. Và đây là cái dĩa đi kèm để ăn hoa quả. Đấy, rất là thích bộ này, trông rất là đẹp. Đó là toàn bộ đồ bếp mới mua của mình. Thực ra mình sống có một mình thôi nên mình rất là hạn chế mua thêm đồ bếp, bởi vì nó kiểu không để làm gì cả ấy. Nhưng mà có những thứ mà nó quá là đẹp thì mình vẫn mua để kiểu sưu tầm ấy. Tiếp theo cũng là một món đồ từ Wiesbaden, đấy là hai bức tranh của mình. Một bức thì mình đã dán lên kia rồi, mình sẽ để hình ảnh ở đây cho mọi người. Và đây là một bức thứ hai. Bức này là bức tranh con vịt. Mình mua bức tranh này ở trong cái cửa hàng Antiquariat, một cái cửa hàng kiểu Buchhandlung, cửa hàng sách cũ kiểu vậy á. Cái bác chủ ở đấy thì bác ấy giới thiệu cho mình là đây là một cái bức tranh có tuổi đời khá là cao rồi, và nó có một cái kiểu in rất là đặc biệt của hồi xưa. Tức là kiểu giấy thì nó là giấy nhám, nhưng mà những cái con vịt này nó được in lên trên, kiểu như là in cái background trước rồi in con vịt lên trên á. Thế nên là nó kiểu hơi bóng lên, những cái con vịt này nó hơi bóng lên như sticker á, nhưng mà thực ra nó là một piece thôi. Đấy, mình thấy rất là đẹp. Còn cái bức còn lại là bức con hổ ấy. Lúc mà mình sờ vào cái bức đấy, mình bảo là mình muốn mua bức đấy. Xong cái bác chủ tiệm sách, bác ấy bảo mình là có phải là mày tuổi hổ nên mày muốn mua bức này đúng không? Xong mình bảo ô đúng rồi, sao bác biết? Xong bác bảo là tao cũng tuổi hổ, nhà tao có một bức như thế này nhưng mà nó to hơn cơ. Xong rồi bác ấy kiểu nói về văn hóa châu Á với mình. Xong rồi bảo là người Trung Quốc thì khác gì với cả người Việt, người Hàn, người Nhật các thứ. Mỗi người đến từ một quốc gia khác nhau có một cái vibe khác nhau mà bác ấy có thể cảm nhận được. Xong rồi các thứ nói chung là rất là vui. Thế nên là mình đã mua bức tranh con hổ đấy để mình để ở trước cái bàn làm việc của mình. Mình thấy cái việc mà đi mua những cái món đồ cũ ấy nó rất là thú vị, bởi vì là có rất là nhiều đồ ở đấy, nhưng mà tự nhiên mình lại bị kiểu hấp dẫn bởi một thứ. Nhất là khi mà mình nhìn thấy bức tranh con hổ đấy, mình cảm thấy kiểu bị hấp dẫn ngay lập tức ấy, như kiểu là nó truyền cho mình một cái nguồn năng lượng ấy. Bởi vì nó ghi ở đấy là Königstiger, xong rồi là mình cũng là tuổi hổ đúng không? Xong rồi khi mà mình để cái bức tranh đấy ở trước mặt mình thì mình cảm giác kiểu König ấy, mình cảm giác mình quyền lực, mình cảm giác mình có thể làm được mọi thứ. Mình cảm giác là được truyền một cái nguồn năng lượng gì đấy rất là nhiều đến từ cái bức tranh đấy ấy. Thế nên là mình đã dán nó ở trước cái bàn làm việc của mình. Đấy, thế nên là mình rất là thích cái việc mà đi tìm đồ cũ xong rồi có một cái món gì đấy mà nó kết nối với mình ấy. Ok, đấy là những cái mà mình đã mua ở trong cái cửa hàng đồ cũ đấy. Và tiếp theo là đến ở đây thì mình có đồ trang điểm đi. Hiện tại trên mặt mình thì đang có cái má hồng này, mình đã dùng cả tháng nay rồi, rất là thích. Là cái Berry Mary. Cái này nó kiểu màu hồng, nó rất là tiệp với cả cái da của mình ấy, nó không bị
nó không bị neon quá, nó không bị kiểu ở trên mặt có hai cục má hồng, mà nó là kiểu nó rất là màu da ấy. Thế xong rồi nó hơi có một chút nhũ nhũ nữa, nó không khiến cho lỗ chân lông to đâu, nó hơi một chút nhũ nhũ, nó khiến cho cái mặt mình nó bóng lên như mọi người đang nhìn thấy trên mặt mình đây này. Đấy, trông rất là xinh. Đấy là cái màu Berry Mary nhé, của LF. Tiếp theo sẽ là đồ đây, cái này đi. Mình không thể chờ được cái lúc giới thiệu cho mọi người cái này. Đây là một cái gọi là gì, xe kéo đi chợ của mình. Ở bên Đức ấy thì mình thấy rất là nhiều người dùng cái này, nhưng mà hầu hết là người già và những người kiểu khá là lớn tuổi rồi ấy. Thì thế nên là từ trước đến nay mình mới không mua, vì mình nghĩ là một cách nào đấy nó kiểu ở trong đầu mình là cái này chỉ dành cho người già thôi. Thế nhưng mà hôm qua lúc mà mình vào TK Maxx để mua mấy cái đĩa này thì mình thấy cái này người ta xếp một dàn luôn, tự nhiên rất là nhiều những cái này giảm giá. Thế nên là mình mới nghía qua thử. Xong rồi mình xách lên, mình kéo đi kéo lại, mình thấy cũng xinh, mình thấy cũng chả vấn đề gì cả, kiểu ai bảo là người già mới được dùng cái này ấy. Thế nên là mình đã quyết định mua cái này. Cái này thì mình mua với giá là 20 đồng thôi, tầm 500.000 Việt Nam đồng. Đi chợ cực kỳ sướng luôn mọi người. Bình thường mình đi vác như một con trâu, mình cứ đi, mình vác túi này, mỗi túi một bên, xong rồi lại còn ba lô, rồi lại còn xách ở dưới. Kiểu mình lùn đi vì vác đồ ăn luôn ấy, kiểu khổ vì ăn ấy. Thế nên là mình quyết định là mình mua cái này, xong rồi kiểu nó khiến cho cái cuộc sống của mình nó tiện nghi hơn bao nhiêu luôn. Lúc mình xách cái này, mình kéo xách trên đường, mình cảm thấy rất là sung sướng. Mặc dù là nó hơi ồn ào một chút. Kiểu có thể bạn nào mà kiểu không thích bị mọi người nhìn thì mọi người không nên mua cái này, vì nó rất là ồn đi trên phố. Nhất là kiểu những cái đường ở châu Âu ấy thì nó có những cái đường gạch chứ nó không phải là đường mà nó mịn, nó thẳng ấy. Thế nên là đi thì nó sẽ kiểu bị kiểu thế ở trên đường, gây hơi nhiều sự chú ý. Thế nhưng mà mình không thấy vấn đề gì hết. Bình thường mình đi chợ mình rất là lười phải xách nước này, rồi là xách những cái chai Zaf, gọi là gì, nước hoa quả, xong rồi là mấy chai thủy tinh các thứ ấy, vì nó rất là nặng. Thế nhưng mà bây giờ mình chỉ cần vứt vào đây thôi. Và hơn nữa là đi vào trong siêu thị mọi người không cần phải tự lấy xe đẩy nữa, vì mọi người đã có xe đẩy của riêng mình rồi. Và mọi người không phải khử trùng nữa, vì mọi người chỉ có mọi người cầm vào cái này thôi, là của riêng mọi người. Đấy, nó rất là tiện ấy. Đấy, xong rồi là mình có thể hất cái này lên như này, xong rồi mình đi mình nhặt đồ mình bỏ vào đây. Xong rồi mình đặt lên trên giá, người ta tính tiền xong mình lại bỏ vào đây. Mình không phải kiểu như là mở túi ra xong rồi nhét đồ vào, xong rồi kiểu bị vội, xong rồi mỗi tay một thứ đồ, xong rồi kiểu bê ra chỗ khác để cất đi ấy. Đấy, tại vì ở bên Đức mọi người đi chợ bên Đức mọi người sẽ biết là cái người thu ngân người ta làm việc rất nhanh, người ta cứ kiểu đồ đi qua như một cơn gió luôn ấy, và mình đỡ không kịp ấy. Thế nên là cái này rất tiện. Và nếu mọi người có cái này rồi ấy, thì cái việc mọi người phải mua túi ni lông to, mua những cái thứ túi các thứ các kiểu để đựng đồ nó sẽ giảm đi rất là nhiều, bởi vì cái này có thể đựng được tất cả mọi thứ. Tiếp theo là đồ skincare. Đồ skincare thì mình thử rất là nhiều brand. Thế nhưng mà hiện tại thì đây là những cái món đồ mà trong tháng 5 vừa rồi khiến cho mình ấn tượng nhất mà mình kiểu phải đưa cho mọi người xem ấy. Đấy, thứ nhất là cái này. Cái này là Madagascar Centella Hialucica Blue Serum. Cái Blue Serum này của Skin 1004 cực kỳ đỉnh luôn. Mình không nghĩ là nó lại tốt như thế, thế nên là mình mới ấn tượng như vậy ấy. Đây là một trong số những cái món đồ dưỡng da mà hãng ở Việt Nam gửi cho mình, và mình dùng xong mình kiểu nghĩ là ôi thế chết rồi, bây giờ mình lại phải tự order tiếp à. Kiểu đấy. Mình rất là thích cái này, rất là thích. Theo là cái Rich Moist Soothing Serum của Claire. Cái này thì mình thích nó để bôi ở dưới cổ. Mình bôi serum ở dưới cổ để cho cái cổ mình nó đỡ bị nhăn ấy. Đấy, mình nói rất nhiều về chuyện là kiểu cổ nhăn thì nó sẽ là dấu hiệu của tuổi già rồi, nó sẽ không đẹp các thứ. Đấy, dạo này mình rất hay nói về cái đấy. Thì cái này mình bôi ở dưới cổ, nó khô rất là nhanh, bởi vì phần cổ mình biết là mọi người kiểu rất là ngại khi mà mình bôi cái kem gì ở cổ mà nó cứ dính rớp các thứ, nhất là ở Việt Nam còn nóng nữa ấy. Thế nên là mọi người nên thử cái này. Khi mà mình bôi dưới cổ nó khô rất là nhanh và nó không để lại một cảm giác bết dính gì hết, rất là tốt. Và đương nhiên là bôi ở trên mặt thì nó cũng tốt, nhưng mà đây là cái cách dùng của mình, cái cách mà mình prefer là mình prefer bôi nó ở cổ. Đó, tiếp theo là cái Kiehl's Ultra Facial Cream. Này là kem dưỡng ẩm dành cho những bạn nào mà da khô, hoặc là sống ở những vùng có khí hậu khô lạnh như kiểu mình sống ở Đức ấy, không có một cái thành phần gì gây kích ứng cả. Và thứ hai là nó dưỡng ẩm rất là tốt, nó kiểu làm tốt việc của nó, thế thôi. Còn nếu bạn nào ở Việt Nam hay là da dầu hay gì đấy thì có thể dùng cái này, nhưng mà phiên bản gel ấy. Đấy. Ok, tiếp theo là Paula Choice. Đây là sữa rửa mặt của Paula Choice. Cái này là Perfectly Balanced Foaming Cleanser. Bình thường thì mình chỉ dùng BHA, AHA của Paula Choice thôi. Thế nhưng mà khi mà mình dùng thử sang cái này, mình hết cái CeraVe ấy, mình dùng thử sang cái này thì mình thấy là quá đỉnh. Thế nên là mình đã
mua dài dài và mình đã tạm biệt CeraVe. Mình thấy cái này rất là ok. Và máy rửa mặt của Foreo mình vừa mới nói trong video trước rồi nên mình sẽ không nói nhiều nữa. Đây cũng là một cái favorite của mình. Tiếp đến sẽ là về quần áo đi. Thì là cái quần mình đang mặc hiện tại đây, mình cho mọi người xem nó rất đơn giản thôi. Đây, nó là kiểu như thế này. Đó, đây là cái quần. Đấy, thì mình thường là mình sẽ mặc quần đùi nhưng mà nó hơi dài một chút. Quần đùi ngắn thì cũng đẹp ấy, nhưng mà kiểu không phải lúc nào mình cũng cảm thấy thoải mái khi mặc những cái quần đấy. Và mình còn phải để ý đến độ dài của áo, làm sao để trông nó không quá là bị kiểu không trông như không mặc quần. Mà áo của mình thường rất dài và rất to. Đấy, thế nên là mình thấy mặc quần dài hơn một chút thì đỡ phải nghĩ hơn. Thì mình thích cái quần đùi như thế này, rất là thoải mái, mặc được với tất cả các loại áo phông của mình. Và thứ hai là quần biker như thế này, mình mua ở Wiesbaden đợt vừa rồi đi chơi đó. Mình mua hai cái, một cái màu đen và một cái màu trắng, một cái màu kem. Màu kem này mình thấy rất là thích này, kiểu như là mặc vào trông nó sáng sủa cả cái con người lên ấy. Mà đối với mình thì nó cũng là một dạng must have trong cái tủ đồ của mình trong mùa hè. Nói chung là phối đồ gì cũng được, mặc áo phông, mặc crop top, mặc áo 2 dây, xong rồi khoác một cái áo khoác mỏng ra ngoài là trông đã rất là kiểu ok rồi. Và mình rất là đề cao cái sự thoải mái khi mặc đồ ấy, thế nên là cái gì thì nó cũng phải thoải mái trước đã, xong rồi nó đẹp nữa thì càng tốt. Thế nên là mình thấy những cái quần mà nó dài dài gần đến đầu gối như này, quần biker hoặc là quần đùi như thế này là những cái must have trong mùa hè này của mình. Gì nữa nhỉ? Còn một cái áo khoác nữa. Cái áo khoác này mọi người cũng hỏi rất là nhiều, mình phải để nó ở dưới cái chăn ấy, bởi vì là con Stormy rất thích lao vào nó cắn cái áo này của mình, thế nên là mình phải giấu nó ở dưới chăn. Thì đây là một cái áo khoác màu tím, nó rất là mỏng thôi, trông nó như kiểu áo phao nhưng mà nó khá là mỏng, thế nên là mình có thể mặc được mùa hè ở Đức, mình mặc được. Đó, như thế này xinh không? Trời ơi, mình thích màu tím này lắm luôn ấy. Mình nhìn thấy ở trên Instagram một chị nào đấy mặc thì mình phải kiểu ấn vào, xong rồi mình vào cái trang web của cái hãng đấy, xong rồi là mình mua cái này, mình không tìm thấy mình mua chỗ khác và cuối cùng mình đã có được nó, rất là xinh. Đấy, thì nó như thế này, mình sẽ để ảnh mình mặc ở đây cho mọi người xem. Thực ra chắc mọi người cũng xem ở trên Instagram của mình rồi, nhưng mà mình rất là thích cái này, nó kiểu kẻ gọi là gì, quả trám mà kiểu mình không biết mình có đúng không nữa, có gì mọi người sửa mình ở dưới nhé. Cái họa tiết này mình rất là thích, kiểu nhìn nó cứ cozy, nó cứ kiểu mộc mạc, đơn giản và nó đáng yêu kiểu gì ấy. Mình rất là thích cái này. Gì nữa nhỉ? Đây, ở đây mình cái này là cái cuối cùng rồi. Đây là con gà. Cái này thì chị Chuối tặng mình đợt mùng 1 tháng 6 là ngày hôm nay ấy. Hôm nay mình quay video là ngày 1 tháng 6. Tối hôm qua chị Chuối vừa tặng mình xong. Mình thích con gà này. Tức là mình với chị Chuối đang đi ở trên đường, hôm đấy là hôm 30 hay gì đấy ấy, 30 tháng 5 ấy. Xong rồi là mình thấy cái con gà này ở trong một cái tiệm gọi là gì, tiệm sửa quần áo ấy, không phải là một cái tiệm bán gấu bông đâu, nó là tiệm sửa quần áo ấy. Xong người ta trưng con gà này ở ngoài cho nó đẹp ấy. Xong rồi mình bảo con gà này xinh, ước gì mình mua được nó, người ta có mở cho mình mua không. Nhưng mà hôm đấy cửa hàng không mở, thế là mình cũng chỉ nghĩ là ok, mình thấy nó xinh thôi. Nhưng mà đến tối hôm qua thì chị Chuối tặng cho mình con này. Mà mấy cái con gà này ấy, nó đều là handmade hết. Tức là ở đấy họ bán rất nhiều những cái con vật như thế này và đều là handmade hết. Người ta khâu lên, tự khâu bằng tay từng cái mắt, từng cái mũi, từng cái mào gà rồi các thứ. Thế nên là mỗi cái con này là unique, chỉ có một mình nó trông như thế này với cái thái độ như thế này thôi. Thế nên là mình rất là thích những cái món đồ như thế. Mình thấy nó rất là đáng yêu. Mặc dù gà thật thì mình không thích lắm, mình rất là sợ gia cầm, chim và gà và vịt các thứ. Nhưng mà kiểu nếu mà như thế này thì mình thích. Rất là xinh được không? Đó là tất cả những món đồ mà mình thích trong tháng 5 có xung quanh mình. Nhưng mà chưa hết, mình vẫn muốn share với mọi người thêm những cái gọi là hoạt động mà mình thích làm trong tháng 5 này. Rồi những cái kiểu khác ngoài việc là đồ vật ra ấy, mình còn rất nhiều thứ yêu thích khác trong tháng 5 này và mình muốn share với mọi người. Vì biết đâu nó trở thành một cái gợi ý hay là một cái reminder cho mọi người, để mọi người nhớ ra mọi người đi làm cái đấy để cho nó vui, cho nó thoải mái. Đó, thì mọi người cùng xem phần 2 của video này nhé.
when the stars are falling. I'm not your night